Bạn cùng phòng đột nhiên thay rèm giường thành màu đen tuyền, nhìn thoáng qua cứ như linh đường vậy. Bảo cậu ấy đổi mà cậu ấy nhất quyết không chịu. Tôi kể chuyện này cho người yêu online am hiểu phong thủy nghe. Ai ngờ cậu ấy lại nói, rèm giường màu đen chắn nắng, bảo vệ khí âm. Người ở trong đó phần lớn không phải người sống. Kỳ nghỉ hè năm 3, cả 4 người trong phòng chúng tôi đều không về nhà. Khuôn viên trường rộng lớn giờ đây không một bóng người. Hôm đó ba chúng tôi đi ra ngoài về, đột nhiên phát hiện rèm giường của trưởng phòng Lý Tuyết đã bị thay bằng màu đen tuyền. Hơn nữa còn là loại đen từ trong ra ngoài, chất liệu bằng lụa, đen đến mức phản sáng, trên cùng còn có viền trang trí. Màu sắc này phải nói là âm u đến đáng sợ. Điều đáng nói nhất là bên dưới lan can giường của cậu ấy còn dán một dòng khẩu hiệu của trường chúng tôi. Từ xa nhìn lại thật sự giống như linh đường tưởng niệm người đã khuất. Ba chúng tôi đứng ngay cửa, đâu ra nhìn tận 3 phút. Thầm nghĩ không biết cậu ấy mắc bệnh gì nặng vậy, tự dưng lại thấy rèm giường rùng rợn thế này. Lúc đó Lý Tuyết tóc xõa ngang vai, một nửa khuôn mặt giòn rén thò ra từ chiếc rèm đen âm u của cậu ấy. Mấy cậu về rồi sao không vào? Ba chúng tôi nhìn nhau ngơ ngác. Rõ ràng ai cũng thấy có gì đó kỳ quái, nhưng không ai dám nói ra. Tôi liền thẳng thắn hỏi Lý Tuyết, sao tự dưng cậu lại đổi sang rèm đen vậy? Cái màu xanh rêu cậu dùng trước đó không phải đẹp lắm sao? Lý Tuyết vẫn ngồi trong chiếc rèm đen đó, thản nhiên đáp, tôi thấy cái cu vẫn không chắn sáng tốt lắm. Tôi vốn bị suy nhược thần kinh mà. Người bán nói loại màu đen tuyền này chắn sáng 100%. Ban đêm ngủ đảm bảo tối đến mức giơ tay không thấy ngón, nên tôi mới mua đó, tốn mấy chục tệ lận. Tôi nhịn một lúc nhưng cuối cùng vẫn không nhịn được. Hay là cậu đổi lại cái cũ đi. Công nhận màu này chắn sáng thật, nhưng mà quá xui xẻo rồi. Sao lại nói là xui xẻo chứ? Tôi không tiện nói thẳng. Nhìn sang Tống Tử Nghĩa và Vương Tư Tư bên cạnh cầu cứu. May mà họ hiểu ánh mắt của tôi. Tống Tử Nghĩa tiếp lời, nhìn giống linh đường ấy. Đúng đó, âm u quá trời. Tôi cũng nhân cơ hội nhẹ nhàng khuyên nhủ Lý Tuyết, cậu mỗi ngày đều phải nằm ngủ trong đó, thật sự không tốt đâu, hay tháo xuống đi. Ai ngờ Lý Tuyết cười khẩy một tiếng, các cậu thật là làm quá lên rồi đó. Thời đại nào rồi còn mê tín dị đoan thế sao? Cái này không liên quan gì đến mê tín gì hết, là người cũng nên có chút lòng kính sợ chứ. Đúng vậy, cho dù cậu không kiêng kỵ, cũng phải nghĩ đến cảm nhận của bọn tôi chứ. Giờ đang ban ngày, tụi tôi vừa nhìn thấy cái rèm đen đó mà đã giật hết cả mình rồi. Nửa đêm đi vệ sinh một cái, về nhìn thấy cái rèm đó, không sợ chết ngất mới lạ đó. Đúng đó, từ từ nhát gan nhất mà. Bình thường tụi mình kể chuyện ma cậu ấy còn không dám nghe, đừng dọa cậu ấy, thay đi thì hơn. Đây là giường của tôi muốn treo màu gì là quyền của tôi. Các cậu không can thiệp được đâu, cho dù tôi có để một cái hũ cho cốt trên giường cũng chẳng liên quan đến các cậu. Thế chẳng phải các cậu đang áp đặt tôi sao? Nếu các cậu thật sự không chịu nổi rèm của tôi, thì có thể chuyển ra ngoài ở cũng được. Tống Tử Nghĩa còn muốn tranh luận tiếp, nhưng tôi ngăn lại. Lý Tuyết rõ ràng không định đổi cái rèm đen đó. Dù sao đó cũng là giường của cậu ấy không muốn đổi, tụi tôi đúng là không có quyền can thiệp. Cãi nhau vô ích chỉ làm mâu thuẫn thêm lớn. Cuối cùng 4 người không ai nói gì nữa, không vui mà giải tán. Phòng chúng tôi có kiểu giường trên, bàn dưới. Tôi và Lý Tuyết nằm cùng một bên, liền kề nhau, nên dù tôi có cúi xuống xem điện thoại, cũng dễ dàng nhìn thấy cái rèm màu đen lớn âm u của cậu ấy. Thật sự rất đáng sợ. Lúc đó có người kéo tôi vào nhóm mới, thì ra Tống Tử Nghĩa kéo tôi và Vương Tư Tư vào một nhóm nhỏ. Chỉ duy nhất không kéo Lý Tuyết. Lý Tuyết rốt cuộc nghĩ gì vậy chứ? Tụi mình cũng chỉ muốn tốt cho cậu ấy thôi mà cậu ấy quay ngược lại nói tụi mình áp đặt. Vô lý quá đi mất. Đúng đó, giờ tôi không dám uống nước luôn, không thì nửa đêm muốn đi vệ sinh cũng phải nhịn. Nói đi cũng phải nói lại, mấy cậu không thấy hôm nay Lý Tuyết rất khác thường sao? Cậu ấy bình thường đâu có như vậy, tính cách của cậu ấy từ trước đến nay là người hiền nhất phòng mình mà, sao chỉ vì cái rèm giường mà quay ra giận bọn mình vậy chứ? Đúng đó, tôi cũng thấy cậu ấy khá là... Thôi bỏ đi, có khi dạo này cậu ấy mệt, ngủ không ngon đấy mà. Dù gì cũng đã ở cùng nhau 3 năm rồi, chịu đựng nhau chút đi. Nếu cậu thật sự không nhịn được muốn đi vệ sinh thì cứ gọi tôi đi cùng với cậu là được mà. Tôi thấy lén lập nhóm nhỏ nói xấu bạn cùng phòng cũng chẳng hay ho gì, nên tôi không nói gì nữa. Sau đó tôi lại tiếp tục lướt điện thoại. Trước mắt đã đến giờ tắt đèn, lúc này lại có người nhắn tin cho tôi. Tôi nhìn thì ra là bạn trai trên mạng của tôi, Thận Hư. Hôm nay em thế nào rồi? Tôi kể cho cậu ta nghe mấy hành động kỳ lạ hôm nay của Lý Tuyết. Xem xong cậu ta lập tức nghiêm túc trả lời, rèm cửa đen chắn nắng, hộ âm. Người ở trong đó phần lớn không phải người sống. Một câu nói làm tôi lạnh hết cả sống lưng. Giữa đêm anh nói bậy cái gì vậy hả? Thật mà, em nhìn xem ở nhà tang lễ, cho cốt trước khi được đặt vào hũ đều phải che vải đen, vì người chết sợ ánh sáng mặt trời. Người ta rõ ràng là người sống sờ sờ đấy, đừng có nguyền rủa người ta có được không? Anh làm vậy là thất đức lắm đấy. Tự nhiên tôi thấy cái ông bạn trai trên mạng mới quen này vô duyên quá. Sau đó cậu ta gửi cho tôi một icon mặt cười. Thấy tôi không trả lời, lại gửi thêm một tin nữa, không tin thì thôi. Thời gian sẽ chứng minh tất cả. Sau khi chúc ngủ ngon, đến nửa đêm tôi đang say giấc, đột nhiên bị tiếng khóc làm thức giấc. Ban đầu còn tưởng mình đang mơ, nhưng nghe kỹ lại, đúng là có người đang khóc.
Lúc đó, Tống Tử Nghĩa và Vương Tư Tư ở giường đối diện cũng nghe thấy. Tống Tử Nghĩa nhắn tin trong nhóm nhỏ. Tiếng khóc hình như phát ra từ sau rèm đen của Lý Tuyết. Tôi cẩn thận bò lại gần giường của Lý Tuyết để nghe kỹ hơn. Quả thật đúng là giọng của Lý Tuyết. Sau đó tôi nhắn vào nhóm. Đúng là Lý Tuyết đang khóc thật. Giữa đêm mà khóc cái gì cơ chứ? Tôi sắp bị cậu ấy làm cho lên cơn đau tim rồi. Tống Tử Nghĩa liều mình gọi nhỏ một tiếng, Lý Tuyết. Nhưng tiếng khóc trong rèm đen vẫn tiếp tục. Cứ như không nghe thấy gì, thậm chí còn khóc to hơn. Tống Tử Nghĩa thấy Lý Tuyết không để ý đến mình, liền tắt tôi trong nhóm, sợ quá. Hay là cậu đi xem thử xem cậu ấy có đang gặp ác mộng không? Khóc kiểu này cũng không ổn chút nào. Tôi cũng không dám đâu. Hay là ba đứa mình cùng đi đi. Đi thì đi. Tư Tư leo xuống giường. Ba đứa bọn tôi lén lút như ăn trộm, vừa nghe tiếng khóc vừa dọn dẹp đến gần giường của Lý Tuyết. Vương Tư Tư núp ở phía sau. Tôi và Tống Tử Nghĩa lấy hết can đảm kéo rèm đen của Lý Tuyết ra. Ngay lập tức tiếng khóc cũng dừng lại. Chỉ thấy Lý Tuyết đang ngồi chính giữa giường, tóc xõa xuống, gần như che hết cả khuôn mặt. Cảnh tượng lúc đó thực sự rất đáng sợ. Sau đó tôi cố lấy can đảm lên tiếng, Lý Tuyết, cậu không sao chứ? Nghe thấy tôi nói, Lý Tuyết vén tóc lên, khuôn mặt đẫm nước mắt. Rõ ràng là vừa mới khóc xong, chỉ là sắc mặt hơi u ám, tái nhợt đáng sợ. Tôi không sao, làm ồn mấy cậu rồi phải không? Sao cậu lại khóc như vậy giữa đêm khuya thế này? Bọn tôi sắp bị cậu hù chết rồi đó. Không có gì, chỉ là thấy 3 năm qua chúng ta ở bên nhau rất vui vẻ, quan hệ luôn tốt đẹp. Vậy mà chỉ vì tôi thay rèm giường mới mà thành ra như thế này. Ba cậu dường như còn cô lập tôi nữa. Trong lòng tôi thấy buồn nên không nhịn được mà khóc. Tôi vội vàng bật đèn, lấy khăn giấy đưa cậu ấy lau mặt. Tụi tôi không cô lập cậu đâu, cậu nghĩ nhiều rồi. Ban đầu cũng chẳng có gì to tát cả. Ban ngày tụi tôi chỉ nói hơi thẳng thôi. Cậu nói đúng, dùng rèm gì là quyền riêng của cậu mà. Đừng khóc nữa, chẳng phải tụi mình đã hứa sẽ mãi mãi bên nhau sao? Tống Tử Nghĩa và Vương Tư Tư cũng phụ an ủi cậu ấy. Cuối cùng cũng dỗ được Lý Tuyết ngừng khóc. Nghĩ kỹ lại, thật ra 4 đứa tụi tôi luôn rất thân thiết. Suốt 3 năm đại học, gần như đi đâu cũng cùng nhau, luôn đồng lòng, rất ít khi xảy ra mâu thuẫn. Một phòng ký túc mà gắn bó đến mức này là điều không dễ. Sao lại để một cái rèm giường làm sứt mẻ tình cảm được chứ? Sáng hôm sau tỉnh dậy, trời nắng đẹp rực rỡ. Tâm trạng tôi hôm nay rất tốt, nên tôi mới rủ mọi người cùng đi ăn sáng ở canteen, tiện thể hòa giải chút mâu thuẫn hôm qua. Nhưng ba chúng tôi đứng trước cửa đợi mãi rồi, mà Lý Tuyết vẫn co rút trong rèm giường đen chưa chịu xuống. Lý Tuyết, cậu sao còn chưa dậy? Không phải nói cùng nhau đi ăn sáng sao? Đúng đó, mau xuống đi, chỉ còn thiếu cậu nữa thôi. Nhưng Lý Tuyết vẫn ngồi yên trong rèm, không nhúc nhích, chỉ nghiêng đầu nhìn ánh nắng ngoài cửa sổ, rồi ngập ngừng nói, tôi không đi đâu. Tối qua tôi ngủ không ngon, người mệt rã rời, các cậu cứ đi ăn đi, mang về cho tôi một phần là được. Đừng đợi nữa, ra ngoài đi dạo là khỏe ngày ấy mà. Đúng đó, cậu xem trời nắng đẹp thế kia, phơi nắng nhiều mới có thêm sức sống chứ. Nhưng Lý Tuyết lại bực bội nói, đã bảo là tôi không khỏe rồi mà. Không phải thật sự không muốn đi. Đừng ép người quá đáng nữa được không? Cuối cùng chỉ có ba chúng tôi đến canteen. Lúc ăn cơm, ba người đều không vui, ai nấy mặt mày đều nặng nề. Mọi người nói xem Lý Tuyết có phải thay đổi rồi không? Ban đầu rủ cậu ấy là có ý tốt, không đi thì thôi, nhưng sao lại nổi cáu đến thế chứ? Đúng vậy, nói thật nhé, tôi thật sự thấy khó chịu vì cái rèm đen cậu ấy treo. Ở quê tôi vốn rất kiêng kỵ mấy thứ này. Tuy nói là giường mình thì mình muốn làm gì cũng được, nhưng cũng nên nghĩ cho cảm nhận của bạn cùng phòng chứ. Tôi cũng có cảm giác như vậy. Không nhịn được lại nhớ tới lời Thận Hư nói hôm qua. Nhất là sáng nay Lý Tuyết nhìn ánh mặt trời ngoài cửa sổ, cũng nhất quyết không rời khỏi rèm đen. Chẳng lẽ cậu ấy thật sự sợ ánh sáng nên mới trốn mãi trong đó? Chẳng lẽ cậu ấy thật sự không phải người sống? Nhưng suy nghĩ này tôi không dám nói với Tư Tư và mọi người. Dù sao cũng quá đáng sợ, sợ làm họ hoảng. Sau khi ăn xong, tôi có gói một phần đem về cho Lý Tuyết. Cậu ấy chỉ nói một câu cảm ơn, còn không buồn bước xuống giường. Chẳng lẽ cậu ấy tính ăn trong bóng tối của cái rèm đó sao? Đúng lúc đó, Tống Tử Nghĩa đột nhiên la lên, ấy ra, các cậu nhìn xem, sao trên tay tôi lại mọc đầy nốt đỏ thế này? Tôi vừa định lại gần xem, thì nghe Tư Tư cũng hét lên, ôi trời, tôi cũng bị nè, các cậu nhìn chỗ cổ tôi nè. Tôi theo phản xạ cúi xuống nhìn, phát hiện trên tay và mặt mình cũng nổi vài cái mẩn đỏ. Kỳ lạ thật, sao cả ba chúng tôi đều bị nổi nốt đỏ vậy? Lúc này Lý Tuyết mới ló đầu khỏi rèm, hỏi, có phải ăn trúng gì không vậy? Canteen giờ chỉ còn một quầy bán, biết đâu đồ ăn không còn tươi. Các cậu ăn gì sáng nay thế? Tôi vội nhớ lại, đúng là lúc ăn có thấy ngứa. Bảo sao lúc đó tôi cảm thấy mùi vị có chút kỳ lạ. Nghĩ tới đây, tôi liền bảo Lý Tuyết, phần cơm gói cho cậu đừng ăn nữa nhé, đỡ phải khổ thêm. Lý Tuyết gật đầu, sau đó còn quan tâm hỏi, có cần đến phòng y tế khám thử không? Nếu là ngộ độc thức ăn thì rắc rồi đấy. Phòng y tế đang nghỉ, đóng cửa rồi, không sao đâu, chắc không đến mức ngộ độc. Cứ theo dõi thêm đã, nếu nặng hơn thì đi bệnh viện.
Giờ uống nhiều nước, đi vệ sinh nhiều vào, rồi nằm nghỉ một chút. Lúc này tôi nhận được tin nhắn của Thận Hư. Nói chuyện mấy hôm rồi, hôm nay trời đẹp, hay trưa nay gặp nhau nhé. Hôm nay thôi, không khỏe lắm, người nổi đầy mẩn đỏ. Gì thế, sao lại vậy? Sau đó, tôi kể hết chuyện sáng nay cho cậu ấy nghe. Cả ba người các em đều bị đỏ da hả? Sao vậy? Một lúc sau, Thận Hư nhắn lại một câu, mấy người các em không phải ăn trúng gì đâu. Là phản ứng bài xích khi ở gần ma. Tôi ngẩn ra một lúc mới hiểu. Ma mà cậu ấy nói là chị Lý Tuyết. Anh lại nói vớ vẩn cái gì thế hả? Không phải nói vớ vẩn đâu, người và ma vốn khác mà. Ma mang nhiều âm khí, người sống thì có dương khí. Âm dương xung khắc, âm khí quá nặng sẽ làm tổn thương dương khí của người sống, sinh ra phản ứng đào thải. Nếu không thì, tại sao chỉ có 3 người tụi em bị nổi nốt đỏ? Còn cậu ta thì không sao hết. Cậu ta nói là ăn trúng gì đó nên đau bụng, tụi em cũng tin thật à? Tôi cúi đầu nhìn mấy nốt đỏ trên tay mình, lại rơi vào trầm tư. Theo lý thì cơm canteen không thể có vấn đề. Dù có ngộ độc thì biểu hiện cơ thể cũng không giống thế này. Lúc này, Lý Tuyết bỗng từ sau rèm giường màu đen bước ra. Tôi ra ngoài ăn chút gì đó, tiện thể lấy luôn đồ chuyển phát. Có ai cần tôi mang gì về không? Không ai cần gì, cậu ta liền ra ngoài lấy đồ. Không biết tại sao, Lý Tuyết vừa bước ra ngoài thì thời tiết đột ngột âm u xuống. Điều đó khiến tôi bắt đầu tin lời của Thận Hư. Cậu ấy nói người chết sợ ánh sáng mặt trời. Sáng nay nắng to, tụi tôi gọi Lý Tuyết đi canteen ăn cơm. Cậu ta nhất quyết không chịu đi, còn nổi giận với tụi tôi nữa. Giờ trời u ám rồi, cậu ấy lại dám chạy ra ngoài. Chẳng lẽ Lý Tuyết thực sự không còn là người sống nữa? Không đúng, giờ là thời đại nào rồi chứ? Mấy thứ thần quỷ đều là do Thận Hư đó nói ra thôi. Tầm khoảng 2 giờ chiều, Lý Tuyết mới từ bên ngoài về, trong tay còn ôm một thùng chuyển phát lớn, nhưng cậu ấy không mở, mà quăng luôn lên bàn. Sau đó lại chui vào rèm giường đen của cậu ta. Tới trước khi ngủ, 3 người chúng tôi vẫn không thấy nốt đỏ có dấu hiệu giảm. Ngược lại còn có vẻ nặng hơn, nhưng vẫn không đau không ngứa. Ngoài việc xấu xí thì không có gì khác. Vì vậy tôi nói với Tống Tử Nghĩa và Tư Tư, ngày mai nếu vẫn chưa khỏi, 3 đứa mình cùng đi bệnh viện. Được, dù mấy cái nốt đỏ này không đau không ngứa, nhưng mà nếu không lặn xuống thì chẳng khác gì bị hủy dung. Nói xong, chúng tôi đi ngủ. Lần này tôi ngủ rất sâu, ngủ cho đến khi bị tiếng hét của Tống Tử Nghĩa làm tỉnh dậy. Tôi vội vàng bật dậy xem có chuyện gì, nhưng trước mắt lại là một màn đen kịt. Trong rèm giường tôi, giơ tay không thấy nửa 5 ngón. Tôi tưởng vẫn còn nửa đêm, nên đưa tay xuống dưới gối mò điện thoại, muốn xem mấy giờ rồi. Nhưng đúng lúc đó tôi chợt nhận ra điều gì đó. Đúng rồi, mình làm gì có rèm giường. Tôi vội rút điện thoại ra, mở lên thì thấy đã 9 giờ sáng rồi. Lúc này, Tống Tử Nghĩa lại hét lên lần nữa. Tôi không kịp suy nghĩ xem rèm đen này từ đâu ra, vội chui ra khỏi rèm, nhìn về phía giường Tống Tử Nghĩa. Nhìn một cái khiến tôi sững sờ. Không chỉ giường của Tống Tử Nghĩa bị treo rèm đen, mà ngay cả giường của Tư Tư cũng bị treo rèm đen. 4 cái giường, 4 tấm rèm đen tuyền. Nhìn toàn cảnh xung quanh, cảnh tượng đó khiến người ta sợ đến mức muốn chết ngay tại chỗ.